chào các bạn. Hôm nay mình đi về sân rồng để mua mấy cây sân rồng về nhà trồng. Không hiểu sao mình lại đam mê sân rồng dữ đến như vậy đó nghe các bạn. Cái cây nó gai gốc không mình mê thôi. Tối ngày cứ lên đi mua về trồng. Nhiều khi không chăm sóc nó cũng chết. Có cây nó cũng ra bông rất là đẹp. Mê thì mê dữ lắm mà hỏi ra tên gì thì không biết cái cây là tên gì hết. Đôi khi mà mình hỏi người chủ người ta bán cái tên gì, người ta nói xong về nhà quên mất tiêu. Nó nhiều loại quá mà không có để ý được. Toàn những cây mà cây này rất là quen thuộc nha, nhưng mà mình cũng không biết tên luôn. Mình biết cái đó cây sen đá, đó, cái này sen đá nè. Còn cây này là ta nói là cây mọng nước, cái lá nước nhiều lắm. Mà cũng không biết nước là nó tên gì luôn. Mình đi một vòng xem là mình sẽ mua vài cây về trồng nha. Cái cây này lạ, cái là nó có gai mà có lá nữa nè. Mấy cái gai này đâm vô đau lắm nha. Không có lần nào trồng mà gai nó không đâm trên. Nhiều loại quá. Ngày nào nhìn cũng mê. Cây sen đá nó đẹp ghê. Cây này giống như cây nha đam nè các bạn, nhìn trên nhìn xuống rất đẹp. Cái chậu này trời nó đẹp sao đâu, nó có gai mà nó đều, nó có mấy cái con. Cái này to lắm các bạn, này giống như cái cải nha. Nếu mà mình biết bố trí cái giường sân trồng á thì nó sẽ tạo thành một không gian rất là lạ, nhìn đẹp lắm. Nó vừa làm mắt mà vừa đẹp nên mình rất là thích. Cái cây này không mà nó có mấy màu này nhìn cũng lạ.
Nhưng mà khi mình đi mua phải nhớ là lựa một giống cây khoảng chừng 2 đến 3 cây, mà các bạn đừng có lựa bằng nhau, là phải có cây to cây nhỏ trồng gần nhau, rất là hay, sinh động lắm, nhìn đẹp. Mấy cái xương rồng này mà mình trồng vô trong cát rồi có đá nhỏ nhỏ vô, nhìn giống như ở sa mạc đó, rất là hay, đẹp lắm bạn ơi, rất là thích. Đây là nhiều cũng đã bông đó. Sương rồng thì rất là dễ trồng, nó chịu nắng, nhưng mà khi mà mưa nhiều quá hoặc tưới nước nhiều quá nó chết. Xanh lá như cái hoa luôn, rất là đẹp. Này sen đá nhiều lắm nè, đó, như cái hoa cũng nhìn từ trên xuống rất là đẹp. Mình rất thích trồng sen đá, nhìn cứ như cái hoa đang nở mà phải có cây to cây nhỏ gần với nhau. Cái này khi nhảy con nó đẹp lắm các bạn. Màu vàng, màu đỏ, màu tím tím, màu xanh. Nguyên cái chậu này đẹp quá.